Để sống sót, tôi buộc phải trở thành bạn trai của một tiểu thư giàu có. Nhưng ngoài việc cướp đi nụ hôn đầu tiên của tôi, cô ấy đối xử với tôi giống như một món đồ có thể tùy ý sai khiến. Chỉ cần không vừa ý là cô ấy sẽ đưa ra đôi chân đen trắng của mình để làm nhục cả thể xác và tinh thần của tôi. May mắn thay, sau khi kết hôn, ở trường học, cô ấy chẳng thèm để ý đến tôi. Tôi cũng có thời gian đến câu lạc bộ để trả lại những cuốn sách đã mượn. Nhưng tôi quên mất rằng câu lạc bộ này là nơi mà nữ thần của trường, Ekiyama, thường xuyên lui tới. Ngay khi gặp mặt, cô ấy đã dùng giọng nói lạnh lùng và lý trí hỏi: "Tuần này có nhớ đến tôi không?" Thực ra lúc đầu, vì muốn ít rắc rối, tôi mới tìm đến câu lạc bộ quan sát con người này. Nhưng ngay khi nhìn thấy Aoyama, tôi đã bị thu hút bởi cô ấy. Tuy nhiên, tôi chỉ nói một câu, Aoyama đến san. Người đẹp như vậy tôi chưa từng thấy bao giờ. Không cẩn thận nhìn đến mê mẩn. Bạn thích con trai à? Cậu nói gì cơ? Gặp phải một Fugoshi rồi. Cái gọi là câu lạc bộ quan sát con người. Chẳng lẽ là phân tích tâm lý của tất cả nam sinh trong trường, rồi ghép cặp họ, sau đó vừa quan sát họ, vừa thỏa mãn tâm lý bản thân? Trả lời, tôi không thích. Đừng cố gắng nói dối. Từ nhỏ đến lớn, tôi luôn có thể nhìn ra ngay lập tức. Và thế là tôi thuận lợi gia nhập. Nhưng không ngờ chỉ trong lần gặp thứ hai, cô ấy đã nói ra những lời này. Nhanh lên, có nhớ đến tôi không? Sự tự tin của cô từ đâu mà có? Bởi vì tôi xinh đẹp, dễ thương, lại còn thông minh. Đối với loại phụ nữ tự cao tự đại này, câu trả lời của tôi chỉ có một, hoàn toàn không nghĩ đến. Nhưng sau khi nghe xong, khóe miệng cô ấy không nhịn được mà cười lên. Cực kỳ đắc ý tuyên bố: câu nói vừa rồi là lời nói dối. Tôi chợt nhận ra, trong những ngày nỗ lực học tập vừa qua, thực sự tôi đã từng coi Aoyama như mục tiêu để vượt qua. Đây có lẽ là suy nghĩ theo một nghĩa nào đó. Bạn có thích tôi không? Nói thật lòng, Ekiyama đến san. Cô nên về nhà nghỉ ngơi tại khu điều dưỡng tâm lý gia đình cô ấy. Nơi đó phong cảnh đẹp, nuôi nhiều động vật nhỏ. Nghỉ ngơi một thời gian, trả lời câu hỏi. Không thích, hoàn toàn không một chút nào. Muốn bắt thì phải thả, quả nhiên là cách làm ngu ngốc. Liền cậu cũng không thu phục được. Muốn bắt thì phải thả. Trong khoảng thời gian này, lúc thì lạnh nhạt, lúc thì nói những câu đùa cợt ghê tởm, đều là muốn bắt thì phải thả. Watanabe đến Kun, cậu không ngu.